Trộn dạ. Cái thằng này, cái con này nó gan. Tức cái mình. Ê, Đức bình tĩnh nha mày, đừng có đánh vợ nha. Anh ơi không phải vậy đâu anh ơi. Anh ơi không phải vậy đâu. Mẹ mày. Tức cái mình. Ê, Đức bình tĩnh nha mày, đừng có đánh vợ nha. Anh ơi không phải vậy đâu anh ơi. Anh ơi không phải vậy đâu. Mẹ mày. Mày đứng lại chứ con quỷ cái. Anh đừng với em nữa anh ơi. Anh ơi tha cho em đi. Má mày chạy như ăn cướp vậy. Mày đứng lại. Má. Không phải vậy đâu anh ơi. Không phải vậy. Mày... Tao càng khi mày càng chạy là sao hả? Mày mới đâu về? Mày đi hẹn hò tù ti vô tí với trai mà bây giờ má mày còn đem đồ ăn về nữa hả? Hả? Đi về cho tao, bước về nhà. Anh ơi thiếu nào nữa. Đi về. Tao nói cho mày biết, bữa nay tao không dạy dỗ, tao không phải là chồng mày. Dạy, quỷ cái. Đức, mày có buông nó ra không? Cái thằng nít cưng. Bữa nay ba khỏi binh nó, tao biết làm gì không? Cái gì á thì cũng phải buông. Dạy, quỷ cái. Đức, mày có buông nó ra không? Cái thằng nít cưng. Bữa nay ba khỏi binh nó, tao biết làm gì không? Cái gì á thì... Dạy, quỷ cái. Đức, mày có buông nó ra không? Cái thằng nít cưng. Bữa nay ba khỏi binh nó, tao biết làm gì không? Cái gì á? Con ơi, đi vô nhà đi. Tài, mày trốn được nha Tài. Mày ru quýt ở tao giờ mày trốn đâu hả? Mày gặp mày là tao giết mày thằng khốn nạn. Má chó đẻ. Tài, má chó đẻ. Tài. Giờ sao? Đức, Mày đây khóc lóc kể lể dung già tao nữa phải không? mày đừng làm Xông gì vào Đức. nhà, Bà đi ra. mặc Mày kệ làm cái gì khi nhìn đâu? thấy Phương đang ngồi trên giường khóc ấm ức. Má, Đức lao đến Phương như một con thú dữ. Đức ra. Cơn cuồng ghen lúc này như đã làm Đức như hóa điên, không biết mình đang làm gì. Alo, bà nghe rõ không? Tôi đuổi con gái mà về nhà của bà đó. Thứ mẹ cũng biết dạy con gái lăng loàn mất nết, hẹn với trai đi uống cà phê đú đa đú đỡn trong khi đâu có chồng có con. Ủa chưa chắc đứa con là của tôi nữa, tôi nói thẳng cho bà biết đó. Hay là con của thằng khốn nạn nào? Bữa nay nó về với ở luôn nên đừng có lên cái nhà. Ủa chưa chắc đứa con là của tôi nữa, tôi nói thẳng cho bà biết đó. Hay là con của thằng khốn nạn nào? Bữa nay nó về với ở luôn nên đừng có lên cái nhà của tôi nữa. Hẹn với trai đi uống cà phê đú đa đú đỡn trong khi đâu có chồng có con. Ủa chưa chắc đứa con là của tôi nữa, tôi nói thẳng cho bà biết đó. Hay là con của thằng khốn nạn nào? Bữa nay nó về với ở luôn nên đừng có lên cái nhà của tôi nữa. Hẹn với trai đi uống cà phê đú đa đú đỡn trong khi đâu có chồng có con. Ủa chưa chắc đứa con là của tôi nữa, tôi nói thẳng cho bà biết đó. Hay là con của thằng khốn nạn nào? Bữa nay nó về với ở luôn nên đừng có lên cái nhà của tôi nữa. Trời đất ơi. Đức ơi, Đức ơi, Đức.